Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Các bạn thân mến, làm bể bạt để nuôi cá, lươn, tôm hoặc ốc ếch đang là xu hướng của nhiều hộ chăn nuôi, từ các quy mô nhỏ đến quy mô lớn đang được triển khai và đã có những thành công nhất định. Với số vốn đầu tư ban đầu không quá lớn, có thể làm bể lót bạt để đưa cá, tôm, lươn hoặc ốc ếch vào nuôi ngay. Việc lắp đặt và chuẩn bị cho một bể lót bạt cũng không quá phức tạp như việc đào ao. Nhưng để việc làm bể được thuận lợi, các bạn theo dõi video sau, Dr. Vet sẽ hướng dẫn các bạn làm bể lót bạt, nuôi cá hiệu quả và tiết kiệm chi phí ngay sau đây. Bể lót bạt được ưa chuộng nhiều hơn là bể xi măng do chi phí và công sức lắp đặt xử lý bể thuận tiện và nhanh chóng. Có thể tối ưu hóa lượng thức ăn, tận dụng được hết lượng thức ăn, dễ dàng kiểm soát tránh dư thừa, gây lãng phí, nâng cao hiệu quả chăn nuôi cá. Với bể bạt giúp chống thất thoát nước, đảm bảo chất lượng nước, kiểm soát tốt dịch bệnh, hạn chế sự phát triển của tảo và các tác động khác từ môi trường. Thời gian vệ sinh bể nhanh, tăng mùa vụ, tăng lợi nhuận. Về vị trí, cần xác định vị trí thuận lợi cho việc cấp nước và thoát nước, chọn nơi rộng rãi, thoáng mát, có cây xanh thì càng tốt. Kích thước của bể tùy theo nhu cầu nuôi thả, có thể làm bể nhỏ để dễ dàng quản lý, hoặc làm bể lớn để nuôi tập trung. Có thể là bể hình tròn hoặc hình chữ nhật, diện tích tối thiểu của bể từ 1 đến 1,5 mét và độ sâu cần thiết từ 1 đến 1,5 mét trở lên. Để làm bể lót bạt có thể đào bể chìm hoặc bể xi măng hoặc làm bể nổi cắm cọc cố định xung quanh. Về lựa chọn bạt, các bạn có thể lựa chọn bạt tre thông dụng giá rẻ hoặc các loại bạt nhựa chuyên dụng để chống thấm. Nếu các bạn lựa chọn loại bạt giá rẻ, chất lượng kém thì thời gian sử dụng sẽ thấp và vẫn có khả năng ngấm nước. Với bạt chất lượng tốt, sử dụng đúng cách thì tuổi thọ có thể rất là cao, từ 5 đến 7 năm, thậm chí là 10 năm. Cần chuẩn bị cọc sắt, cọc gỗ cố định bạt. Với bể bạt nổi, cần chuẩn bị số lượng cọc nhiều. Số lượng cọc tùy theo diện tích bể cần chuẩn bị. Có thể làm khung sắt cho bể lót bạt hoặc các bạn có thể mua bể lót bạt được làm sẵn trên thị trường. Lưu ý trong cách lắp đặt bể lót bạt với làm bể lên đất. Về bể chìm, ao nuôi sau khi đào phải đầm chặt. Nếu đất mềm, cần trải đầm cho phẳng. Phải dọn dẹp thật sạch sẽ mặt bằng, nhặt bỏ những vật sắc nhọn như đá, cành cây, sắt thép nhọn, sau đó tiến hành trải bạt. Lưu ý trong quá trình trải bạt không đi giày hoặc hút thuốc gây hư hại bạt. Về bể nổi, lên đất cũng cần đầm chặt, loại bỏ hết những vật sắc nhọn tương tự, dọn mặt bằng thật kỹ trước khi trải bạt. Trước khi cho bạt, mặt bằng phải được chuẩn bị sạch sẽ, phẳng không đọng vũng nước, nền đất chắc chắn. Với bể làm trên nền xi măng cần được láng bằng phẳng để khô, lên lót một lớp cát phẳng trước khi trải bạt để tránh trường hợp bạt cọ sát với nền xi măng gây rách, hỏng mòn, đáy bạt. Việc làm vị trí cống thoát nước, phần đáy lên đào bằng phẳng có độ dốc về phía xả nước đáy bể, đầu ống thoát nước có lưới lọc để tránh thất thoát cá. Cần có ống xả tràn, có lọc miệng ống cho trường hợp cấp nước vào bể nhiều cá sẽ bị trôi theo ra ngoài, hoặc bể ngoài trời mưa xuống làm cho bể tràn. Với bạt, khi lắp đặt cần lưu ý độ căng của bạt, gập vuông các góc giúp cho bạt không bị xô nhúm, mất thẩm mỹ và bạt sẽ chắc chắn và có độ bền cao hơn. Nên lắp thêm mái che bằng mái fibro xi măng hoặc mái lá để hạn chế tác động trực tiếp từ ngoại cảnh tới cá. Bố trí thêm lưới vây xung quanh tránh trường hợp cá nhảy ra ngoài với một số loài có sức bật rất cao. Về chăm sóc và nuôi dưỡng cá, thứ nhất về nguồn nước nuôi cá. Nước hút trừ trong ao, trước khi cho vào bể cần được lọc qua lưới, tiến hành sát trùng nguồn nước với Abenzacid 800 của công ty VB Pharma. Với nguồn nước sạch dùng sinh hoạt có thể xả trực tiếp vào bể nuôi, cần lưu ý các chỉ số môi trường nước như oxy hòa tan, pH, H2S với từng loài cá khác nhau, bón vôi để ổn định độ pH. Định kỳ bổ sung men vi sinh xử lý đáy ao ABOL giúp giảm nhớt bạt, phân hủy các chất hữu cơ, v.v. Phân thức ăn dư thừa để nguồn nước của cá được giữ ở mức ổn định. Về thả cá giống, nên chọn cá giống ở các cơ sở uy tín, nguồn gốc xuất xứ rõ ràng. Trước khi thả cá vào bể cho cá tắm với sản phẩm Aoxylin 200S với thành phần oxytetraxylin giúp phòng trị bệnh nhiễm trùng trên cá. Các bạn cần chú ý mùa vụ thả cá của từng loại cá để lựa chọn cá nuôi phù hợp theo khu vực để cá phát triển tốt. Thứ ba là về thức ăn, lượng thức ăn bổ sung vừa đủ cho cá phát triển, theo dõi trạng thái ăn của cá để kịp thời phát hiện những bất thường để xử lý kịp thời. Lưu ý chọn bổ sung vitamin C như sản phẩm Avita-C Max và khẩu phần ăn định kỳ để tăng sức đề kháng cho cá, tăng lực cho cá lớn nhanh. Thứ tư là về thu hoạch. Vì cá được nuôi trong bể bạt nên việc thu hoạch cá sẽ rất dễ dàng, thu được toàn bộ số cá trong bể. Việc nuôi cá trong bể bạt cũng tận dụng được tối ưu thời gian sản xuất cho vụ nuôi mới, tăng hiệu quả kinh tế. Trên đây, Dr. Vet vừa hướng dẫn các bạn cách làm bể lót bạt nuôi cá, tôm hay ốc ếch hiệu quả và tiết kiệm.
Hy vọng rằng những thông tin vừa rồi sẽ giúp cho các bạn lựa chọn phương pháp nuôi trồng phù hợp. Mọi thắc mắc hay tư vấn các bạn có thể liên hệ đến số hotline của kênh Dr. Vet. Đừng quên đăng ký và chia sẻ kênh Dr. Vet để có thêm nhiều kiến thức về chăn nuôi thủy sản hơn nữa. Xin chào và hẹn gặp lại.